trong nguồn chảy ra. Con sinh ra đời tình cha nghĩa cao vời, ơn cha như biển trời, tình cha tựa Thái Sơn. Cha bên con mỗi ngày lo cho con khôn lớn, hướng dẫn con đến trường, chỉ bảo con làm người. Tình cha bao la suốt đời con ghi nhớ, ơn cha như biển trời, tình cha tựa Thái Sơn. Thương yêu con trên đời mình cha đã hao gầy, cha lao công cả ngày, lòng cha đẹp biết bao, cha hy sinh mỗi ngày cho con nó ấm, sống nghĩa ân với đời để trở nên thành người. Con sinh ra đời tình cha nghĩa cao vời, ơn cha như biển trời, tình cha tựa Thái Sơn. Cha bên con mỗi ngày lo cho con khôn lớn, hướng dẫn con đến trường, chỉ bảo con làm người. Tình cha bao la suốt đời con ghi nhớ, ơn cha như biển trời, tình cha tựa Thái Sơn. Thương yêu con trên đời mình cha đã hao gầy, cha lao công cả ngày, lòng cha đẹp biết bao, cha hy sinh mỗi ngày cho con nó ấm, sống nghĩa ân với đời để trở nên thành người. Cha hy sinh mỗi ngày lo cho con nó ấm, sống nghĩa ân với đời để trở nên thành người. Cha hy sinh mỗi ngày lo cho con nó ấm, sống nghĩa ân với đời.
chúng tôi là một hội viên của tổ thơ, tổ thơ là bộ thị trấn Nam Giang, và tổ thơ tôi là tổ thơ của thôn Vân Đoàn. Hôm nay nhân dịp mừng thọ tất cả các bộ, chúng tôi ở đây xin đọc một bài thơ, tức là cách đây các vị đại biểu, kính thưa các cụ ông cụ bà và toàn thể nhân dân, hôm nay là ngày đầu xuân mừng thọ, thì trong đó tôi có một bà bác mừng thọ tuổi 80. Do đây là ông con trai sáng tác một bài thơ tặng mẹ, và một bài thứ hai là bài mừng thọ tuổi 70. Như là tuổi già là hát ngâm không hay, thưa các cụ thông cảm nhé. Lời đầu tiên chúc các cụ năm mới một lời chào trân trọng nhất. Tôi xin đọc bài thơ mừng thọ mẹ tuổi 80 trước ạ. Xuân này con đã về đây, kịp mừng thọ mẹ 80 tuổi đời. Chúng con cũng cảm ơn trời giáng tay phù hộ độ trì giúp cho mặt cho sắc lên gió. Tại ở trên trường đời được về con đất đồi ôi, mong sao mẹ vẫn đi là người ngày xưa. Bài thơ của cháu có tựa đề là tình quê. Quê hương ơi, Nam Định ơi, đồng xanh bát ngát, đất trời nở hoa, thân thương đất mẹ sinh ra, xa quê con vẫn như là gần quê, lòng con luôn vẫn hướng về Nam Trực đất tổ lời thề sắp son, một mai sông Dạn đá mòn thì con vẫn cứ là con quê nhà. Cội nguồn con đã sinh ra, vân tràng đích thực quê nhà đấy thôi. Hôm nay sung sướng bồi hồi về quê, hôm nay sung sướng bồi hồi về quê, con thấy từng ngày đổi thay. Con về mừng thọ cha nay, mừng ngày gặp mặt xung vầy anh em, chúc cha thọ sống bình an, mai con lên tận thái nguyên xa vời. Con không khí vui mừng khi đón xuân Tân Mão 2021, và ngày hôm nay trong niềm vui mừng và hạnh phúc, không chỉ các cụ, tất cả các con cháu khi dự lễ mừng thọ các cụ, các con, các bà, để hòa vào niềm hạnh phúc đó, con khu mẫu giáo Vân Tràng cũng được mang lời ca tiếng hát đến chúc mừng. Thay mặt cô và trò khu mẫu giáo Vân Tràng, cháu xin kính chúc sức khỏe tới toàn thể các cụ, các ông, các bà mạnh khỏe, bước sang một năm mới an khang thịnh vượng. Chúc buổi lễ hôm nay thành công tốt đẹp. Thank you.